Mga isang haraw ng ano di, puto chat ng relative pronoun, na pala po kasencho whose raw. Di, whose no gadi, puto sencho bro ko, possession, may pain pro pala po kaham na hamdi, apot o, grab o, pala o, bangga. Yara ka pain pro no hamdi, puto sencho whose no. Grab dai no, grab nyai no, ebe pain pro la gadi, puto sencho who goi po, home goi po, puto sencho whose mora goi. Di, yara puto cho upama no di puto klau no. Okay. He is a student. Full stop. His favorite color is blue. Di, nhau cái đi để tạo một ba phần no. Yara puto mage senjo whose no. Nãy có relative pronoun puto mage senjo whose no di. Nãy hit no cái đi. Yara puto prong họ whose no di. Để coi ở coi no. Một tao ra đi. Whose no cái đi, đem cái hòm cái đi, máy pain pro ra, his no cái lấy pain pro ra, nó có ba phần nôn rồi, giờ ra bắt đầu chịu một phần nôn hòm đi. He is a student. Whose favorite color is blue. Đi. Nó có ba phần nôn nào. Bố đồ chư hợp bốn nôn. Bố đồ sinh chua họ. Whose relative pronoun. Whose. He is a student. Whose favorite color is blue. Đi. Whose nó cái đi. Đây mà cái hòm student nó ra. Whose nó cái đi. Này có mấy pain pro. Như có pain pro là đi. Whose. A student nó pain pro là. Như có pain pro là đi. A student nó pain pro là. Đi, nếu có ba phần nôn nào, bữa đó quay học bốn phần nôn đi để tạo bọn nào, bữa đó xin cho họ relative pronoun, thi bài để có top ra, chắc cái gì nó có bữa đó chữ của để học top, đi, nếu có ba phần nôn nào cái gì, bữa đó chữ họ một phần nôn nào không đi, bữa chả bữa đó lấy để chế tao nó, để chạy tao nó, đi, bữa đó a với đó, bữa chả một phần nôn rồi nó. Đi, giờ bút bây giờ cha nó không đi. Ông Chan is a teacher. His shirt is white. Đi, bút sinh chúa. Relative pronoun. Này có whose nó đó đi. Bọn nó bút cái chú à mũ bọn nó rào. Đi, na his nó không đi. Bút sinh chúa họ relative pronoun. Whose mẹ bánh bro của nó. Đi, bọn nó để tao nó không đi. Để tao ông Chan is a teacher whose shirt is white. Đi, nó có ba phần nôn đó. Ông Chan is a teacher. Full stop. His shirt is white. Bữa độ sinh cho họ relative pronoun. Này có whose để tao ông Chan is a teacher whose shirt is white. Thấy bài để có top ra. Chắc cái gì nó có bữa độ chữ có để qua ảnh nhị. Đi, mà nào thì hàng sắp bùi mấy cái bài pro na whose. Bóng prang để sinh cho whose này có relative pronoun mình tao đó. Đi, giờ ra cậu mấy cái chăm bọt, bao là cậu clown hòm đi, nếu mà chả nào cái đi, chú nó cái nhỉ, hắn sẽ bùi rong cái nụ. Vậy, một sát hạp luôn đi, bọn là bùi cái sinh cho which, này có relative pronoun cái đi, mình cho mò bùi mong nhỉ, vậy, tăng côn xâm bảo ráo.